bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Thì hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc mặt heo xinh xắn như thế này. Đây ạ, mình sẽ chọn màu trắng và màu hồng nha. Các bạn có thể chọn màu tùy ý nha các bạn. Rồi chúng ta cùng bắt đầu. Mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái mặt heo để trang trí. Các bạn có thể trang trí lên cài tóc cho bé, hoặc là trang trí lên giày, lên nón á các bạn. Thì chúng ta sẽ tạo một cái mặt heo mà hai màu, một cái màu hồng á, để mà chúng ta tạo một cái chiếc nơ xinh xắn cho bé gái nha. Còn nếu mà các bạn móc cho bé trai mà tuổi heo á, con heo á, thì các bạn sẽ không có cần cái nơ màu hồng này. Thì cái mũi của bé heo thì các bạn có thể là móc cái mũi nó là màu gì cũng được nha các bạn. Nếu mà con trai thì các bạn sẽ móc cho bé cái màu me me một tí. Rồi chuẩn bị cho mình một cuộn len trắng này nè, và cây kéo cắt len, cây kim khâu len và cái kim móc hai đầu số 3 4 nha các bạn. Chúng ta sẽ dùng đầu số 4. Rồi bây giờ chúng ta cùng bắt đầu nha các bạn. Rồi các bạn chuẩn bị len màu trắng cho mình. Chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn ma thuật nha các bạn. Kéo len qua, móc lên một móc xích nè, và chúng ta sẽ đâm kim vào cái vòng tròn này, móc 8 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7 và 8. Ta dùng tay kéo cái len này vô để cho nó cố định lại cái vòng tròn á các bạn. Đây, nó sẽ khít lại như vậy nha. Mặt sau của nó sẽ là như vậy. Và các bạn đâm kim vào cái chân móc thứ nhất á các bạn. Đây nè, cái chân móc này nè. Móc một mũi dời cho mình nha. Móc một mũi dời. Rồi chúng ta kéo thật mạnh một lần nữa để cái vòng tròn này nó khít lại. Rồi nó bít rồi nè các bạn. Chúng ta sẽ móc lên 2 mũi móc xích. Chúng ta sẽ đâm kim móc vào cái chân móc đầu tiên này nè các bạn. Móc 3 mũi móc kép. Rồi chúng ta sẽ móc nha các bạn. 1 2 3. Cái chân thứ hai nè các bạn cũng móc 3 mũi móc kép cho mình nha. 1 2 và 3. Cứ mỗi chân móc á, là các bạn sẽ móc cho mình 3 mũi móc kép cùng một chân. 1 2 3. Chân móc kế tiếp cũng tương tự luôn nha các bạn. Chúng ta sẽ làm như vậy cho tới cuối 8 chân móc. Đây, còn những chân móc còn lại đây các bạn. Hai, 3. Còn 2 chân móc nữa. 1 2 3. Rồi chi chân móc cuối cùng nè các bạn. 1 2 và 3. Chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên á, chân móc này nè. 1 2 phải không? 3 này. Kéo một mũi dời nha các bạn. Rồi cái vòng tròn này nè, nó lòi ra thì các bạn kéo nó thật mạnh lại. Rồi. Kéo thật mạnh nó như vậy là nó sẽ bít lại nha các bạn. Đây. Chúng ta sẽ được một cái vòng thứ hai rồi nè.
tới cái vòng thứ 3 nha các bạn. Các bạn móc lên cho mình 1 2, đâm kim vào cái chân móc mình vừa móc á, móc một mũi kép đơn, chân thứ hai là 2 mũi kép đơn cùng một chân. Cứ làm tương tự là các bạn, một kép, hai kép, một kép, hai kép, một kép, hai kép nha các bạn. Còn hai chân cuối cùng ở cái vòng móc thứ 3 này nè các bạn, mình cũng sẽ móc là một kép và hai kép. Rồi các bạn đâm kim vào cái chân này nè, 1 2 và cái chân này. Mình đếm hồi nãy là mình đếm cái chân móc xích mà mình gây nên đó các bạn, mình sẽ chừa nó lại. Đó. Rồi bây giờ các bạn móc cho nó khít một chút xíu nữa nha các bạn. Đây, mình sẽ kéo chặt nó và mình sẽ đưa qua, luồn qua như gì cho nó khít lại nó các bạn. Và chúng ta sẽ để nó như vậy nè cho nó phẳng ra. Rồi chúng ta sẽ tạo hai cái lỗ tai của bé heo nha. Móc lên cho mình 2 mũi móc xích, đâm kim vào cái chân móc này nè các bạn, móc cho mình một mũi móc kép. Cái chân móc mà hai chân móc kế bên á, các bạn sẽ chụm lại cho mình thành một chân nha. Đây, chụm lại thành một chân. Và tiếp tục lên 2 móc xích nha các bạn. Chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân mà mình mới chụm á. Đây. Đấy. Chúng ta sẽ được một cái tai của bé heo nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ dùng mũi trượt để trượt đến cái đầu bên đây để tạo một cái tai của bé heo tiếp tục. Chúng ta cũng sẽ trượt là 1 nè, 2, 3, 4, 5 và 6 nha các bạn. Các bạn móc lên cho mình 2 móc xích, 1 2, đâm kim vào cái chân móc mà mình vừa móc 2 móc xích đó các bạn, móc cho mình một mũi móc kép. Hai chân kế tiếp nè các bạn cũng sẽ móc tương tự như bên đây, chụm lại cho mình nha. Đây. Và chúng ta sẽ móc lên 2 móc xích. Chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc này nè, cái chân móc cuối cùng của chúng ta. Chúng ta trượt một mũi. Rồi, đây là cái tai thứ hai của bé heo và chúng ta sẽ móc lên một móc xích, kéo và cắt len nè các bạn. Các bạn sẽ giấu cái đoạn len thừa này vào ở phía trong á. Đây, chúng ta sẽ được một cái như gì nè. Hồi nãy mình quên nói với các bạn một cái phần mắt á các bạn. Thì các bạn có thể là móc cái phần mắt này nè bằng len, hoặc là các bạn dùng cái mắt nhựa này nha. Mà mình sẽ đính vào. Bây giờ mình sẽ móc một cái phần mũi cho bé heo và một cái phần một cái nơ hay là một cái gì đó, cài cho cái bé heo này nè. Mình sẽ móc cái màu hồng này luôn nha các bạn. Các bạn lấy cho mình cái len màu hồng nha. Và cũng tạo cho mình một nút thắt. Các bạn móc lên cho mình 2 móc xích. Đây. Và chúng ta đâm kim vào cái chân móc. Chúng ta sẽ lên một móc xích nữa nha các bạn. Đâm kim vào cái chân móc thứ hai á, chúng ta sẽ móc là một mũi móc đơn. Đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này nè, móc 4 mũi móc đơn cùng một chân cho mình nha. 1 2 3 và 4 nè. Rồi, cái chân bên đây nè các bạn, chúng ta sẽ móc là 3 mũi móc đơn để cái chân này nè được tổng cộng là 4 mũi móc đơn giống như cái chân bên đây.
và các bạn móc nè, 1 2 3. Rồi bây giờ các bạn móc một mũi trượt vào cái chân móc này cho mình nha. Chúng ta đã ra được một cái mũi heo này nè. Rồi bây giờ các bạn móc lên một móc xích, cắt len cho mình nha. Kéo cái phần này lại nha các bạn. Đây, các bạn sẽ giấu hai cái cọng len này nè vào ở mặt sau á. Đây, chúng ta sẽ được như vậy và chúng ta sẽ dán lên cho bé. Hoặc là các bạn nếu mà không có keo nến á, các bạn sẽ dán bằng, sẽ kết bằng chỉ nha, chỉ cùng màu á, chỉ cùng màu hồng này nha các bạn. Và chúng ta đã được một cái mũi heo rồi, thì mình sẽ tạo một cái nơ nhỏ nhỏ cho bé heo nữa. Các bạn lấy len, cái nơ này chúng ta sẽ tạo vòng tròn ma thuật nha các bạn. Đây, các bạn sẽ móc lên cho mình 1 2 mũi móc xích nha các bạn, và đâm kim vào cái chân móc này nè, móc cho mình 2 mũi kép đơn, 1 mũi kép đơn, 2 mũi kép đơn, và các bạn lên cho mình 2 xích. Chúng ta sẽ lè một mũi trượt vào cái này, chúng ta sẽ cho nó nhỏ lại đi các bạn. Đây, chúng ta sẽ tạo một cái mũi trượt vào cái vòng tròn này. Đây các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lên 2 móc xích nữa nha các bạn. 1 2, và các bạn cũng móc vào đây nè cho mình 2 mũi kép đơn cùng cái vòng tròn đó luôn, và các bạn cũng lên cho mình 2 móc xích để mà các bạn trượt mũi đó. Bây giờ thì các bạn sẽ móc lên cho mình một móc xích nè, kéo cái len nó hơi dài chút xíu, đây, cắt cái len này đi các bạn, và chúng ta sẽ kéo cái phần len này nè, cái cọng này nè là cái vòng tròn ma thuật á, các bạn kéo chặt nó lại đó, kéo nó chặt nó lại, rồi là các bạn tạo ra được 2 nhánh rồi nè. Bây giờ các bạn cũng kéo cái này chặt lại. Rồi bây giờ thì chúng ta đã có 2 cái phần bên đây, chúng ta sẽ tạo một cái dây cho nó. Đây, các bạn tạo cái dây cho nó nè, một vòng ha. Rồi cái này các bạn tạo qua như thế này nha các bạn. Mình sẽ cuộn lại. Rồi bây giờ mình sẽ cuộn nó lại và kéo thật chặt nha các bạn. Nè. Kéo thật chặt nó. Chúng ta cuộn lại một lần nữa đi các bạn. Rồi các bạn dùng keo nến á, các bạn sẽ dán cái này vô. Bây giờ chúng ta sẽ giấu cái phần len này, giấu cái phần len của cái nơ nè, và cái phần len của cái mũi á. Đây các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ kết nó vào đây nha. Mình sẽ gặp lại các bạn khi mà các bạn kết xong nha các bạn. Mình đã giấu len và trang trí mắt với lại mũi và cái nơ cho bé heo nè các bạn. Mình đã hoàn thành xong rồi. Chúc các bạn thành công nha. Nhớ like và đăng ký kênh ủng hộ tinh thần mình nha các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video kế tiếp. Bye bye.